2 tiếng Anh Việt. Chào mừng những đôi chân không mệt mỏi và những cái đầu ham học hỏi đến với Vừa Đi Vừa Học Bilingual Wanderlust. Mình là Alex Châu, mình đã có hàng trăm chuyến đi đến khoảng 30 quốc gia và mình hy vọng rằng là có thể chia sẻ cho các bạn những cái điều mà mình hiểu biết về những cái nơi mình đến. Và mình là Troy, thạc sĩ Anh Quốc đã kinh qua 3 nền giáo dục Anh, Úc, Mỹ. Vậy thì hy vọng qua các cái chuyến đi này, Troy cũng như chị Châu sẽ cùng mọi người học thêm những cái điều mới và chia sẻ được những kiến thức hữu ích với nhau mọi người ha. So, let's enjoy the ride. Không còn tồn tại cái công nghệ này. Nhưng cách đây 70 năm trước, 80 năm trước thì anh cũng đang tìm hiểu rằng là những cái đĩa này được sản xuất tại đâu, hoàn toàn nhạc Việt, nhạc cải lương. Tại vì cái thời cách đây 70 năm trước thì cái dòng nhạc tiền chiến thì mới có thôi. Ví dụ như là Hồn Non Nước của Đặng Thế Phong hay là của Đoàn Chuẩn Từ Linh rồi đó, đại khái cái tác phẩm âm nhạc của tiền chiến thì có. Nhưng mà họ không ra những cái đĩa như thế này. Nhưng toàn bộ những cái đĩa như thế này này, cái đĩa đá này là cải lương Hồ Quảng. Thì anh mới liên tưởng đến cái chuyện anh đang tìm hiểu cái này. Những cái máy để đọc cái đĩa này thì không còn nữa. Nhưng anh mới phục chế được. Wow. Rất ok. Và thì nói em là cái này là kim bằng sắt nha, chứ không phải là kim bằng cái. Ví dụ như là một bản symphony hay là một cái bản nhạc giao hưởng là 4 chương của Mozart chẳng hạn, đúng không? Thì nó là luôn. Đúng, chính xác. Thì nó tới 30 phút, 40 phút lận. Như vậy thì nó phải mất tới 4 mặt đĩa. 4 mặt đĩa chúng ta nghe hết mặt thứ nhất thì nó hết một đoạn. Rồi lật mặt 2 đoạn 2. Mặt 3 đoạn 3, đoạn 4 đoạn 4. Hình thức là như vậy. Ở nhà ngồi là có máy chiếu phim coi phim. Đà Lạt cái đây hơn 60 năm. 60 năm trước ở đây. Anh thấy không? Con nít áo dài dễ thương quá ha. Tất tần tật, tất cả mọi thứ từ sinh hoạt cho đến là cái cách mà người ta ứng xử với nhau rất là thanh lịch Tây lắm. Mặc dù đó em biết rồi đó, Đà Lạt về những năm 1960 á, thì cái bộ phận là văn nghệ sĩ công chức thì cũng rất là ít. Không phải là đa số vẫn là nông dân. Nhưng mà người nông dân Đà Lạt là người nông dân trồng rau, trồng hoa, nha. Trồng rau trồng hoa, như con cái người ta đã học trường Tây, đúng không em? Cho nên là gì, người ta thích nghe nhạc của Tây phương, người ta thích nghe nhạc trẻ, đúng không? Và người ta thích uống cà phê, uống trà, chứ không thích uống rượu. Đại khái thế, ý muốn nói như vậy. Trong cái văn hóa sống đó, của một cái đô thị nó bị ảnh hưởng bởi những cái nền văn hóa khác đó, và người ta cảm thấy người ta tiếp cận được một cách có chọn lọc. Anh thấy rằng là người ta vẫn mặc áo măng tô, nhưng mà mặc áo măng tô theo kiểu người Việt Nam. Đúng không? Hay quá anh. Rồi, vậy thôi. Alright guys, this is like a heavily linguistic session for all of you who loves languages and thinks about language. So basically, this is a newspaper page from all the way from 1964. And this is the Vietnamese language that is used nowadays. But if you actually pay more attention to the details, you could see there are certain differences that actually was used in the past, but nowadays has been changed completely. One quick example, in Vietnamese nowadays we say cuốn truyện with the word truyện with TR, right? But in the past, it was more common to say cuốn truyện. It's CH instead of TR, so that's one really interesting thing that I
that I spotted here. There's one more thing. Come over here. But basically, tỉnh em nơi phi trường. From what I know, from all the people around that are Vietnamese and speak Vietnamese, the word tỉnh, as we use nowadays, is spelled with this accent. I forgot the name of it, but basically it's kind of like a wave symbol, all right? In Vietnamese, dấu ngã. But in the past, tỉnh is spelled with this one, tỉnh. It's more like the modern version of dấu hỏi in Vietnamese, which is absolutely mind-blowing and like really eye-opening to learn about for any of you guys who are really interested in language. That's awesome. Okay, one more theory. I guess in the past, people spell dấu ngã this way. So I feel like as we progress and like develop, people slowly change this mark into the modern day dấu ngã as we know it. So now you know. All right, guys, there's something really shocking I'd like to show you guys. So first of all, I'm gonna show you the whole place around first. Okay, stop following my face. Right, so we were trying to look for the art and architecture library, and as you can see, we have been trying so hard to look for a big building, like really easy to see, big gates and wood with maybe the word library out there for everybody to see. But nope, we could not find one. And guess what? I have to ask a shop owner, and then she happened to show us that this is the art and architecture library. This one tiny little cute door. This is so unexpected, right? Also, there's something else that we have to take note of, is that we need a passcode to enter the art and architecture library, which we don't have. So now I guess we're gonna have to wait for Ji Jiao. She might have some connections that could help to get us in, I guess. So let's wait and see. Cacti. Ji Jiao, look at that anthurium. Cái cây sen đá này đẹp quá nè. Yep. Beautiful. Wow. Oh my God. Look at this. Ji Jiao. Đẹp quá. Yeah. Đây là một cái kiểu nhà cũng rất là đặc trưng của người Đà Lạt đây, kiểu nhà như thế này. Nhưng mà nó không phải là nhà của thời Pháp, thời Mỹ đâu, mà là về sau này á, sau 75 á thì người ta cũng xây cất nhà cửa. Nó cũng sẽ có những cái nét riêng đó hồi mình vô trong đó, nhưng mà nhìn khu vườn thấy là cái màu sắc Đà Lạt liền, em thấy không, hoa bìm bìm nè. Xong rồi mắc nai nè. Đó, cái hoa mầm mà trắng trắng mà có cái gì đỏ tươi là mắc nai. Ở đây cũng có mắc nai nhưng mà màu khác rất là đẹp ha. It's pink. Yep. Đây là một cái bàn sen đá, thì ông bên này thì cái anh ở đây ảnh rất là thích mấy cái sen đá rồi thực vật vân vân á, cho nên nó là rất là nhiều loại, đẹp quá ha. Mà sen đá nó dễ trồng lắm, mình có thể cắm vô đất cái là nó lên à. Exactly. I agree. Yeah. And also you don't have to water them very often. Really? Yeah. Nếu mà em có cái gì kiến thức gì về cái này em có thể share cho mọi người. Yep. Okay. Yeah, that's cute. Ở đây người ta làm gốm ấy, ở đây là người ta làm gốm luôn. Wow, cute. Đẹp ha. Yeah. Ồ, cái loại này đẹp quá nè. Lạ ha. Sen đá chắc nó còn phải có vài trăm loại ha, nó có rất là nhiều loại đúng không? That's true. That's true. Ồ, cái cây này nó quằn quéo nhìn thấy á. Ồ, cái chậu này thôi là mấy chục bông luôn á. Yep. This is actually one of the very common succulents that are very commonly loved by many people. It's called Echeveria. Cái này là một cái rất là hay này, cái khúc cây mà nó cũ á, xong nó mình có thể trồng vô á, cái đó ra một cái hệ sinh thái rất là đẹp ha. Cái cảm giác giống như là trong rừng á, cảm giác rất là tự nhiên luôn, rất là đẹp. Còn em nói thiệt cái này đi, hôm bữa em nói một lần về cái này rồi nè. Oh yeah, it's a wait a minute. It's a type of fern. Bird's nest fern is what it's called. I love this. It's called Aeonium. Yeah, I think it's a type of euphoria.
Euphoria. In Vietnamese, I don't know. Yeah, I don't know too. Yeah, Lan đúng không? seems like it. Yeah. Cho nên là chị thấy Pretty. cái nhà này rất là thích, là vì nhìn chung á, tổng quan là nó ra giống như một cái hệ sinh thái mini, rất là nhiều loài cây cỏ. Yeah. I actually wish to have a home like this when I get to Me like too. maybe 60 years old. Trong này có clover. Oh, they're also succulents like these, but like very tiny succulents. really? Yeah, really small sengbei. Oh. Yeah, these. Trời ơi, nó chút xíu à. Yeah, it's a Nó succulent. còn nhỏ hơn móng tay của chị nữa. Yep. Nè, nó cũng là sen Really đá cute. đó. Ôi trời ơi, đẹp quá này. Nè, nó nữa nè. Yep. Trời sao em nhìn ra được hay à? Em không nói chị tưởng là cỏ rồi đó. Thì mình vô trong nhà nha. Tại vì Let's go. trong nhà nó giống như là một cái art gallery, phòng tranh. Mà là tranh vẽ. Okay. Would you like to share with us a bit about where these paintings come from? Thật sự là chị không có biết nguồn gốc của tranh này. Yeah. Có sách của chị. They're like heritage. Yeah. Lần này để chị đến là một bộ tranh khác rồi, lần trước là một bộ tranh khác. Tranh này tranh dân tộc, nhìn giống như vùng núi phía Bắc hơn đúng không? Yeah. Em nhìn góc này chị rất là thích nè. Yeah. Ngồi đây, cái bàn có nắng chiếu vô thấy không? Tại vì cái nắng ở Đà Lạt á nó rất là hiền. Mặc dù mình phơi nắng thì mình sẽ rất là đen, nhưng mà cái độ sáng của nó không có làm mình bị gắt gỏng ấy. Nó nhạt nhạt như vậy nè. Kiểu giống như mình phơi tóc có rất là thích đi. Yeah. I think he's also really smart, and like he knows plants decoration really well, because these types of space is like perfect for this type of plant. And also like as they vines, they're gonna kind of create like a waterfall. Like a waterfall of plants. Yeah, I see. Giống trầu bà đúng không? Yeah. Nó cũng là trầu bà mà đúng không? Yeah, đúng rồi chị. It also a type of philodendron. So usually when guests come in, they can just freely roam around and just enjoy the paintings and everything. Yeah, for free. So, không có tốn cái phí gì hết. Yep. Cho nên đó là em thấy là thật sự là ở Đà Lạt là chị rất là quý những người mà họ nghĩa là họ đầu tư cả về không gian lẫn về tác phẩm để cho người khác đến để mà chiêm ngắm cái tác phẩm này ha. Thì tất nhiên là với cái sự hiểu biết khác nhau thì mình sẽ tận hưởng một cách khác nhau. Nhưng mà chắc chắn là gọi là trải nghiệm nghệ thuật thì nó luôn luôn làm cho mình cả tâm hồn lẫn tâm trí mình nó tốt hơn rất là nhiều. Chỉ là đi vào chuyên môn, tức nghĩa làm sao để cho Đà Lạt có những cái thế hệ sau này mà thật sự hiểu âm nhạc á. Giống như hồi nãy nói anh em không biết gì về âm nhạc thì từ sau nó phải biết. Đó, thì cái giải quyết vấn đề nó nằm ở đó. Nhạc viện hoặc là cái gì đó chính quy. Thì chính quy tất nhiên là nó vẫn đang lẻ tẻ thôi. Cái thứ hai á là về phần biểu diễn thì gần đây nó cũng có biểu diễn đó, phố Mình Đồi, Lululala, Mây Lan, tất nghĩa là những cái trung tâm biểu diễn có, nhà hát là cũng có. Khi mà là một thành phố âm nhạc thì nó ít nhất phải có một cái trung tâm âm nhạc hoặc là nhạc viện hoặc là khoa âm nhạc, ít nhất là những cái nó mang tính đào tạo nhạc thì sẽ từ từ mở những cái trung tâm nhỏ có thể đặt tại đây, sau đó sẽ thành khoa âm nhạc, rồi sau đó tham vọng hơn sẽ có một cái nhạc viện. Tại vì cái tính khả thi là có, bởi vì sao? Về mặt kiến trúc á, thì nó có trường kiến trúc. Đúng rồi. Đó, mà kiến trúc ở đây là cơ sở thành phố Hồ Chí Minh cơ sở 2. Thì cái phần âm nhạc nếu mà họ quyết tâm thì vẫn làm được. Lab với các đơn vị chuyên môn. Còn hiện giờ thì trong cái cam kết với lại UNESCO quốc tế thì là sẽ có phần đào tạo
Thì lúc đó họ đang lựa chọn về mặt cơ sở hạ tầng phần cứng là ở đâu, cái địa điểm nào. Thì nghe nói ở trường cao đẳng đó. Thì riêng phố Bên Đồi là đang thúc đẩy cũng như là hỗ trợ cho thành phố đẩy luôn cái lý sư Giặc Sinh nó trở thành một cái nhạc viện hoặc là một cái viện nghệ thuật. Chứ bây giờ em thấy giáo sư Việt Nam mình cũng lên tầm quốc tế, ví dụ như vừa rồi có cái bác lúc anh ra mắt bản đồ là có giáo sư Trần Thanh Vân đó, trời ơi, giáo sư đạt giải thế giới các kiểu mà người Việt.